Gần đây Trung Quốc mua rất nhiều cau của Việt Nam. Trung Quốc có ăn trầu cau như Việt Nam hay không? Họ mua cau để làm gì? Nếu ăn thì họ ăn như thế nào? Rồi tại sao hình như ở Trung Quốc cấm quảng cáo cau mà họ vẫn mua cau để làm gì? Ở Việt Nam, cau không đơn thuần là ăn để vui. Cau kết hợp với trầu, miếng trầu là đầu câu chuyện, gọi là miếng trầu ở đây thì cũng phải có cau ở trong đó rồi. Cau và trầu kết hợp với nhau cùng với vôi tạo ra một vị cay nồng rất thiêng. Nhưng quan trọng hơn là ý nghĩa văn hóa của nó phía sau. Trầu cau xuất hiện trong lễ cưới hỏi, trong thờ cúng tổ tiên, trong cách người Việt mở đầu câu chuyện với khách đến nhà. Nhai trầu, nhai cau vì thế không chỉ là thói quen mà là một trong những tập tục lâu đời của người Việt, gắn liền với quan hệ gia đình, làng xóm, gắn với những thời khắc quan trọng trong cuộc đời của con người. Còn Trung Quốc thì sao? Trung Quốc có ăn cau nhưng không phải là ăn kèm với trầu cùng với vôi như ở Việt Nam. Với phần lớn người Việt hiện nay, trừ các cụ già và những đám như đã nói, thì cau gần như ít được sử dụng. Nhưng ở Trung Quốc, đặc biệt các tỉnh như là Hồ Nam, Quảng Tây, Hải Nam, cau lại là một thói quen ăn sâu vào sinh hoạt hàng ngày. Người ta không ăn cau mà là nhai cau, nhai để tỉnh táo, để ấm người, để giao tiếp xã hội. Ở nhiều thành phố của Hồ Nam, cảnh người đi đường vừa nhai cau là hình ảnh quen thuộc, chẳng khác gì việc uống trà ở Việt Nam. Ở đảo Hải Nam chẳng hạn, cau đã có lịch sử khoảng 1.000 năm. Nhà thơ Tô Đông Pha đời nhà Tống từng làm thơ ghi chép về loài cây này. Đến thế kỷ 20, việc tiêu thụ cau là một nghi lễ truyền thống đã trở thành đại trà. Từ những năm 1990, ngành cau của Trung Quốc bước vào thời kỳ công nghiệp hóa, với đầu ra là sản phẩm quen thuộc trong những năm gần đây, kẹo cau. Cau ở đây không phải là cau tươi nguyên quả, mà là cau đã sơ chế, tẩm ướp, cắt lát, đóng gói. Đó là cả một ngành công nghiệp chế biến cau đã ra đời, tạo ra công ăn việc làm cho hàng triệu người. Đó là những người trồng trọt, thu mua, chế biến, phân phối đến bán lẻ. Có thời điểm, ngành cau nhai của Trung Quốc đạt doanh thu hàng chục tỷ đô la Mỹ mỗi năm. Với quy mô tiêu thụ như vậy, nhu cầu nguyên liệu cau là cực kỳ lớn và liên tục, không thể đứt đoạn. Nhưng trớ trêu ở chỗ, Trung Quốc lại không có điều kiện lý tưởng để tự cung tự cấp cau. Cau là cây nhiệt đới cần khí hậu nóng ẩm, mưa đều, đất tơi xốp. Trung Quốc chỉ có một vùng trồng cau đáng kể, đó là đảo Hải Nam. Dù Hải Nam được mệnh danh là Hawaii của Trung Quốc, nhưng diện tích đất nông nghiệp tại đây rất hạn chế. Thêm nữa lại phải chia sẻ cho cao su, dừa và cây ăn trái khác. Chưa kể áp lực từ du lịch và bất động sản, nên đất trồng cau vì thế mà cứ ngày một ít đi. Chưa hết, chi phí sản xuất nông nghiệp ở Trung Quốc ngày càng tăng, lao động nông thôn thì ít, giá nhân công cao, quy định môi trường ngày càng siết chặt. Tất cả khiến giá cau trồng ở trong nước cao hơn đáng kể so với cau nhập khẩu. Đối với một ngành chế biến quy mô lớn, nguyên liệu đầu vào đắt đỏ là điều không thể chấp nhận, thế nên người Trung Quốc đã phải tìm nguồn cung từ bên ngoài. Không chỉ vậy, vấn đề chất lượng cau nội địa Trung Quốc không hoàn toàn phù hợp với nhu cầu chế biến. Cau Hải Nam thường quả to, nhiều xơ, độ cay và chát không đồng đều. Với những người nhai cau bình thường, tự trồng tự ăn trong nhà thì chấp nhận được, nhưng với sản xuất công nghiệp nơi mọi thứ cần tiêu chuẩn hóa thì đây lại là một điểm yếu lớn. Ngành cau nhai của Trung Quốc cần một loại cau có đặc tính ổn định, quả nhỏ, thịt dày, ít xơ, vị cay rõ, dễ tẩm ướp và cho cảm giác đã miệng. Và đúng lúc đó Việt Nam xuất hiện như một nguồn cung hoàn hảo. Cau Việt Nam, đặc biệt ở các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên, từ lâu đã có những đặc điểm rất phù hợp với chế biến. Quả nhỏ, tròn, chắc, thịt dày, xơ ít, vị cay và chát rõ rệt. Những yếu tố này giúp cau Việt Nam gần như đo ni đóng giày cho nhu cầu của ngành cau nhai Trung Quốc. Không cần quảng cáo rầm rộ, chỉ cần thương lái thử hàng là biết ngay cau ngon. Yếu tố địa lý càng giúp Việt Nam trở thành lựa chọn tối ưu. Việt Nam nằm ngay sát Trung Quốc, có đường biên giới dài, cả đường bộ lẫn đường thủy thuận tiện. Cau từ miền Trung có thể đi tàu qua Quảng Tây rồi theo mạng lưới nội địa Trung Quốc lên thẳng Hồ Nam, trung tâm tiêu thụ cau lớn nhất. Thời gian vận chuyển ngắn giúp cau giữ được chất lượng, giảm hao hụt và giảm chi phí bảo quản. So với nhập cau từ Indonesia hay Ấn Độ, mua cau Việt Nam nhanh hơn, rẻ hơn và ít rủi ro hơn rất nhiều. Mà người Trung Quốc thì họ cũng quen làm ăn với Việt Nam rồi, quen mùa vụ, quen chất lượng. Nhiều đường dây thu mua cau hình thành từ lâu, chỉ cần thị trường nóng lên là hàng đi ồ ạt. Đây là lợi thế mà không phải quốc gia xuất khẩu cau nào cũng có. Trong khi đó ở phía Việt Nam, cau lại rơi vào tình thế hoàn toàn ngược lại. Trầu cau từng là biểu tượng văn hóa, nhưng trong đời sống ngày nay, nhu cầu sử dụng cau trong nước giảm mạnh. Người trẻ không nhai trầu, lễ cưới hỏi thì cũng mới dùng cau mà thôi. Cau trở thành cây trồng phụ, trồng xen ở trong vườn, không phải là cây chủ lực, không giống như ngày xưa nhà nào cũng phải có một cây cau ở trong nhà. Nhiều địa phương có cau nhưng không có đầu ra ổn định. Khi Trung Quốc tăng mua, đây gần như là cứu cánh cho người trồng cau. Có những thời điểm giá cau tăng mạnh, mang lại thu nhập đáng kể cho người nông dân. Một cây cau vốn chỉ để làm cảnh hoặc phục vụ lễ nghi bỗng nhiên trở thành cây hái ra tiền. Điều này lý giải vì sao diện tích trồng cau ở một số vùng tăng nhanh khi Trung Quốc mua mạnh. Cung của Việt Nam gặp cầu của Trung Quốc đúng lúc, tạo ra một làn sóng xuất khẩu rõ rệt.
Tuy nhiên, câu chuyện không chỉ toàn màu hồng. Trung Quốc đã cấm việc quảng cáo nhai cao, chứ không cấm ăn hay buôn bán cao. Hai khái niệm này rất dễ bị nhầm, nhưng bản chất chính sách của Trung Quốc nằm ở chữ quảng cáo. Từ khoảng những năm 2020 thì chính quyền Trung Quốc, đặc biệt tại các tỉnh tiêu thụ cau lớn như Hồ Nam, đã yêu cầu gỡ bỏ toàn bộ quảng cáo liên quan đến việc nhai cau trên truyền hình, bảng quảng cáo ngoài trời, xe buýt, tàu điện, nhà ga và những nơi công cộng. Những khẩu hiệu kiểu nhai cau giúp tỉnh táo, nhai cau tốt cho sức khỏe hay quảng bá cau như một lối sống tích cực đều bị coi là vi phạm quy định. Nguyên nhân của việc cấm quảng cáo không phải xuất phát từ văn hóa hay là cái đạo đức gì cả, mà đến từ vấn đề y tế. Nhiều nhà nghiên cứu khoa học tại Trung Quốc cho thấy thói quen nhai cau thường xuyên làm tăng nguy cơ ung thư miệng và thực quản. Trên cơ sở đó, nhà nước Trung Quốc coi việc quảng bá nhai cau giống như việc quảng cáo thuốc lá hay là rượu mạnh, không thể cho phép cổ vũ công khai, nhất là với những người trẻ. Điều đáng chú ý là Trung Quốc không ban hành lệnh cấm nhai cau, chỉ cấm quảng cáo thôi, chứ còn ăn thì vẫn bình thường trong các cơ sở tồn tại. Tuy nhiên, nhà nước chủ động không cho biến nhai cau trở thành một hình ảnh tích cực trên truyền thông, không cho thổi phồng công dụng và không gắn với sức khỏe, bản lĩnh hay là văn hóa hiện đại. Cách làm này cho thấy Trung Quốc chọn phương án siết truyền thông, không cấm hành vi. Nhai cau bị đẩy về đúng bản chất của nó, một thói quen cá nhân có rủi ro sức khỏe, thay vì một sản phẩm được quảng bá rầm rộ. Đây cũng là lý do vì sao vài năm gần đây, trầu cau gần như biến mất khỏi quảng cáo công cộng của Trung Quốc, dù trên thực tế vẫn được tiêu thụ, nhất là các tỉnh miền Trung và miền Nam của Trung Quốc. Chính trong cái hoàn cảnh này, các doanh nghiệp Trung Quốc càng có xu hướng tìm nguồn nguyên liệu rẻ hơn để giảm chi phí. Cau Việt Nam với giá thấp hơn cau nội địa Trung Quốc trở thành lựa chọn lý tưởng. Nói cách khác, càng bị siết chặt thì họ càng cần nguyên liệu giá rẻ để duy trì lợi nhuận. Đây là một nghịch lý rất đặc trưng của thị trường Trung Quốc. Nhìn rộng hơn, việc Trung Quốc mua cau Việt Nam là một ví dụ điển hình cho mô hình thương mại quen thuộc. Việt Nam xuất nguyên liệu, Trung Quốc chế biến và tiêu thụ quy mô lớn. Lợi ích trước mắt là rõ ràng nhưng rủi ro dài hạn cũng không nhỏ. Khi thị trường phụ thuộc quá nhiều vào một đối tác, chỉ cần chính sách thay đổi, nông dân có thể rơi vào cảnh lao đao. Tóm lại, Trung Quốc mua cau Việt Nam không phải vì thích thì mua, mà vì một chuỗi lý do rất logic và phù hợp. Nhu cầu ăn cau ở trong văn hóa Trung Quốc, sản xuất ở trong nước không đủ và không phù hợp. Cau Việt Nam lại đúng chuẩn nguyên liệu, địa lý thuận lợi và chênh lệch chi phí rõ rệt. Một quả cau nhỏ nhưng phản ánh rất rõ cách mà kinh tế vận hành. Nơi nào thiếu, nơi nào dư, nơi nào rẻ, nơi nào gần, tất cả đều quyết định dòng chảy của hàng hóa. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.